Sở Kiều truyện 2 thực sự đã chiếu. Có thông tin tiết lộ rằng nữ chính sẽ do Sở Kiều thời trẻ thủ vai, còn nam chính là Lâm Canh Tân. Sau một thời gian dài chờ đợi, cuối cùng chúng ta cũng có một tin tức thú vị. Quá trình chuẩn bị cho Sở Kiều truyện 2 đã chính thức bắt đầu. Tin tức này giống như một cơn gió xuân thổi qua mặt hồ đóng băng, gây ra gợn sóng trong lòng vô số người hâm mộ. Được biết, phần tiếp theo rất được mong đợi này sẽ do một diễn viên từng đóng vai Chu Treo thời thơ ấu với vai nữ chính, chắc chắn sẽ tăng thêm một chút bí ẩn và kỳ vọng cho bộ phim. Dàn diễn viên nam chính càng bắt mắt hơn. Ngoại hình của anh ấy giống Lâm Canh Tân một cách nổi bật, khiến mọi người suy đoán liệu anh ấy có thể kế thừa sức hấp dẫn của Lâm Canh Tân và chinh phục trái tim khán giả một lần nữa hay không. Với việc công bố tin tức này, đã có một làn sóng thảo luận trên Internet. Người hâm mộ bày tỏ sự mong đợi đối với loạt phim mới. Họ rất háo hức muốn xem dàn diễn viên chính mới sẽ diễn giải những câu chuyện quen thuộc nhưng hoàn toàn mới như thế nào. Phần đầu tiên của Sở Kiều truyện 2 đã chạm sâu vào trái tim khán giả với cốt truyện hấp dẫn và diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên, đặc biệt là phản ứng hóa học khó tả giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Cảnh Yêu Wenjue chìm xuống đáy hồ trong đêm chung kết vẫn khiến vô số người hâm mộ đau lòng. Họ háo hức được chứng kiến sự sống lại của Yêu Wenjue và cảnh Chu Treo và Yêu Wenjue sát cánh, chiến đấu một lần nữa. Hiện nay, công tác chuẩn bị cho Chu Treo Rebirth of the Island đã bước vào giai đoạn đáng kể. Đánh giá từ thông tin hồ sơ được tiết lộ, bộ phim mới sẽ bắt đầu từ cảnh hồ băng ở cuối phần đầu tiên. Một bản sửa đổi của cốt truyện ban đầu. Người hâm mộ tràn đầy kỳ vọng vào bối cảnh này. Họ tin rằng chương mới sẽ mang đến nhiều bất ngờ và cảm động hơn. Nhìn lại năm 2017, Sở Kiều truyện 2 đã trở thành tác phẩm cấp hiện tượng của năm với sức hút độc đáo. Nó không chỉ là một vở kịch mà còn là một kỷ niệm, một nguồn cảm xúc. Giờ đây, với phần thứ hai sắp ra mắt, chúng ta có lý do để tin rằng nó sẽ một lần nữa dẫn chúng ta vào một thế giới đầy đam mê và cảm xúc, cho phép chúng ta đắm mình trong lịch sử huy hoàng đó. Chúng ta hãy cùng chờ xem, mong chờ Sở Kiều truyện 2 một lần nữa khơi dậy cơn sốt xem phim, truyền hình và tiếp tục viết nên huyền thoại. Trong thời thế khó khăn thay đổi, cái chết của Yêu Wenjue ở Binh Hu là nỗi đau trong lòng vô số khán giả. Trong phần tiếp theo, Chu Treo Rebirth of the Island, chúng ta đã chứng kiến sự ra đời của một phép màu. Yêu Wenjue, cựu anh hùng, được tái sinh trong vực thẳm của hồ băng, và tất cả bắt đầu từ sự phản bội của Yan Sun và sự kiên trì của Chu Treo. Mở đầu câu chuyện, hành vi đâm sau lưng của Yến Tuân khiến tất cả mọi người đều bị sốc. Sự phản bội của anh ta không chỉ là phản bội Sở Kiều mà còn là sự trà đạp lên công lý của toàn bộ thế giới hỗn loạn. Sở Kiều không phải vì điều này mà chìm xuống. Cô được cứu thoát khỏi tuyệt vọng dưới đáy hồ, giống như sự tái sinh của Phượng Hoàng, báo trước sự tái sinh và trỗi dậy trong tương lai của cô. Nhiều năm sau, cuộc hội ngộ của Sở Kiều và Vu Văn Việt là sự sắp đặt của số phận và là kết quả tất yếu trong mối quan hệ của họ. Cuộc hội ngộ của họ không còn là cuộc hội ngộ đơn giản của những người yêu nhau mà là cuộc hội ngộ của hai anh hùng trong thời kỳ khó khăn. Họ chung tay cứu vớt đồng bào. Đó không chỉ là sự thăng hoa của cảm xúc cá nhân mà còn là sự gánh vác trách nhiệm cho cả thời đại. Lu Haojiji, một đạo diễn đã chuyển thể thành công, một lần nữa đẩy IP kinh điển Sở Kiều truyện 2 lên một đỉnh cao mới với góc nhìn nghệ thuật, độc đáo và di sản văn học sâu sắc của mình. Tài năng đạo diễn của anh đã được chứng minh trong The Princess Promotion, và giờ đây nó còn được thể hiện sống động hơn trong Chu Treo Rebirth of the Island. Về việc lựa chọn dàn diễn viên chính, tuy sự trở lại của dàn diễn viên gốc đã trở thành điều xa xỉ nhưng sự tham gia của nam diễn viên thế hệ mới Hwang Yang-tianson chắc chắn đã thổi vào bộ phim một luồng sinh khí mới. Cô nàng Sở Kiều thời trẻ mà cô thủ vai trong truyền thuyết Sở Kiều đã cho khán giả thấy được tiềm năng diễn xuất của cô. Bây giờ,
Nếu cô có thể vào vai Sở Kiều trưởng thành thì đó sẽ là bước nhảy vọt lớn trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Chu Treo, Rebirth of the Isaac không chỉ là phần tiếp theo hoàn hảo của câu chuyện đầu tiên mà còn là cuộc thảo luận sâu sắc về chủ nghĩa anh hùng trong thời kỳ khó khăn. Nó cho chúng ta biết rằng ngay cả trong những thời khắc đen tối nhất, vẫn có những tia hy vọng. Câu chuyện của Chu Treo và Yuen Due là ánh sáng soi sáng toàn bộ thế giới đầy rắc rối. Trong quá trình chuẩn bị cho bộ phim truyền hình lãng mạn truyền cảm hứng và huyền thoại, Chu Treo, Rebirth on the Isaac, sự nhiệt tình và kỳ vọng của khán giả giống như đống lửa mùa đông, ngày càng bùng cháy. Khi tin tức casting dần được hé lộ, sự nhiệt tình này không tránh khỏi xen lẫn một chút tranh cãi, bàn tán. Việc chọn vai nữ chính dường như không gây được nhiều sự chú ý. Khán giả vẫn nhớ đến diễn xuất xuất sắc của cô trong vai Chu Kiều thời trẻ và rất mong chờ cô tỏa sáng trở lại trong phần tiếp theo này. Kỹ năng diễn xuất của cô giống như những bông hoa mùa xuân, chúng có thể nở rộ sức sống ngay cả trong cái lạnh khắc nghiệt của hồ băng. Nhưng việc casting nhân vật nam chính lại giống như một hòn đá ném vào mặt hồ tĩnh lặng, gây ra gợn sóng. Tin đồn trên Internet chỉ ra một diễn viên sau năm 2000 tên là U. Người ta suy đoán rằng nam diễn viên mới này có thể là U Jan Tinh. Mặc dù ngoại hình của anh khác với hình ảnh Yuen Due trong tác phẩm gốc, điều này khiến một số cư dân mạng không hài lòng, nhưng cũng có ý kiến cho rằng với tư cách là một diễn viên thế hệ mới, U Jan Tinh có thể sử dụng kỹ năng diễn xuất của mình để bù đắp, khắc phục những khuyết điểm về ngoại hình và tạo dựng nhân vật hoàn toàn mới cho khán giả yêu. Yuen Due, ngoại trừ dàn diễn viên nam và nữ chính, bí ẩn về dàn diễn viên chính khác vẫn chưa được tiết lộ. Nhưng khi quá trình chuẩn bị cho bộ truyện ngày càng sâu rộng, những bí ẩn này cuối cùng sẽ được giải quyết từng điều một. Những suy đoán và thảo luận của khán giả về dàn diễn viên chính giống như tuyết rơi vào mùa đông, tràn đầy sự mong đợi và tò mò. Chu Treo, Rebirth of the Isaac không chỉ là một bộ phim truyền hình dài tập, nó mang theo những cảm xúc sâu sắc của khán giả đối với câu chuyện đầu tiên, đồng thời gánh vác nhiệm vụ quan trọng là tạo ra một cốt truyện thú vị hơn trên nền tảng ban đầu. Thử thách mà đội ngũ sản xuất phải đối mặt không chỉ là vấn đề casting mà còn là làm thế nào để mang lại trải nghiệm câu chuyện mới mẻ cho khán giả mà vẫn giữ được bản chất của tác phẩm gốc. Chúng tôi rất mong ekip chương trình có thể sử dụng thái độ khéo léo và trau chuốt cẩn thận từng chi tiết để đáp ứng được sự mong đợi nồng nhiệt của người hâm mộ. Đồng thời, không thể đánh giá thấp tiềm năng thị trường và sức ảnh hưởng xã hội của bộ phim này. Nó giống như một dòng nước ngầm, âm thầm tác động đến tâm trí khán giả và truyền cảm hứng cho mọi người những kỳ vọng mới đối với phim truyền hình cổ trang. Vào thời điểm câu chuyện này chuẩn bị ra khơi trở lại, chúng ta hãy cùng chờ đợi Chu Treo, Rebirth of the Isaac để mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ và cảm động hơn, cho phép chúng ta chứng kiến sự nở rộ tuyệt đẹp của sự tái sinh và huyền thoại ở rìa của hồ băng. Giữa bầu trời đầy sao sáng chói của điện ảnh và truyền hình, những bộ phim cổ trang luôn là ngôi sao sáng, thu hút sự chú ý của khán giả. Giờ đây, từ quá trình chuẩn bị cho Chu Treo, Rebirth of the Isaac dần dần được hé lộ, tia hy vọng một lần nữa lại được thắp lên trong lòng vô số người hâm mộ bộ phim. Bộ phim này không chỉ là sự tiếp nối của IP kinh điển, truyền thuyết Chu Treo, mà còn là một sự khám phá nghệ thuật hoàn toàn mới và cảm xúc thăng hoa. Đội ngũ sản xuất đã rất nỗ lực vào từng chi tiết của Chu Treo, Rebirth of Isaac. Từ việc trau chuốt kịch bản đến việc lựa chọn diễn viên, mọi bước đều được cân nhắc kỹ lưỡng, nỗ lực truyền tải sức sống mới mà vẫn giữ được bản chất của tác phẩm gốc. Việc thiết kế trang phục và đạo cụ đều hướng tới sự xuất sắc. Mỗi bộ trang phục đều cố gắng khôi phục phong cách lịch sử và mỗi đạo cụ đều mang ý nghĩa văn hóa sâu sắc, nhằm mục đích giới thiệu đến khán giả một thế giới cổ xưa vừa chân thực vừa đẹp đẽ. Về mặt nghệ thuật, không nên đánh giá thấp việc xây dựng bối cảnh,
Đội ngũ sản xuất đã lựa chọn và xây dựng cẩn thận từng địa điểm quay, dù đó là cung điện tráng lệ hay phong cảnh yên tĩnh, họ đều cố gắng khôi phục lại diện mạo chân thực của thời cổ đại để khán giả có cảm giác như thể họ đã du hành xuyên thời gian và không gian và đích thân trải nghiệm những thay đổi của thời đại đó. Việc bổ sung đội hiệu ứng đặc biệt sẽ tăng thêm khả năng vô hạn cho bộ phim này. Họ sử dụng công nghệ tiên tiến nhất để làm cho mọi cảnh hiệu ứng đặc biệt trở nên sống động như thật. Cho dù đó là cảnh chiến đấu gây sốc hay chuyển cảnh đẹp như mơ, nó sẽ mang đến cho khán giả trải nghiệm chưa từng có. Một bữa tiệc thị giác về thế giới nội tâm của nhân vật chính, biên kịch và đạo diễn còn nỗ lực nhiều hơn nữa. Họ đào sâu vào cảm xúc nội tâm của các nhân vật và thông qua những màn trình diễn tinh tế và thiết kế cốt truyện cẩn thận, khán giả có thể hiểu sâu hơn về những thay đổi và quá trình trưởng thành trong cảm xúc của nhân vật, từ đó tạo ra tiếng vang mạnh mẽ hơn. Chu Treo, Rebirth of the Ilex không chỉ là sự tôn vinh những tác phẩm kinh điển mà còn là một nỗ lực nghệ thuật hoàn toàn mới. Nó sẽ dẫn khán giả vào một thế giới vừa quen thuộc vừa xa lạ, đồng thời trải nghiệm một bữa tiệc hình ảnh và cảm xúc kép. Chúng ta hãy cùng chờ đợi bộ phim này có thể để lại dấu ấn trong lịch sử điện ảnh và truyền hình trong tương lai. Sau cái kết đẹp đẽ của Chu Treo, Rebirth of Ilex, chúng ta không khỏi nhìn lại những chông gai và vinh quang trên chặng đường đi. Vở kịch kết thúc và mọi người giải tán, nhưng những nhân vật sống động đó và câu chuyện của họ giống như những bức tranh được chế tác tinh xảo, khắc sâu trong lòng khán giả mãi mãi. Khi cốt truyện tiến triển, số phận của Sở Kiều và Vu Văn Việt ngày càng gắn bó chặt chẽ hơn. Mỗi lần gặp lại, họ như tia nắng ấm áp của mùa đông, ấm áp và quý giá. Trong những bộ phim cảm động đó, chúng ta đã chứng kiến sự chuyển đổi của họ từ hỗ trợ lẫn nhau sang kết nối tinh thần. Mỗi lần ánh mắt họ chạm nhau, họ như đang thầm nói ngàn lời. Đó không phải là một hành trình dễ dàng. Sự xuất hiện của nhân vật phản diện mới giống như một cơn gió lạnh mang đến những thử thách chưa từng có. Phương pháp của họ rất tàn nhẫn và đầy mưu mô, tạo thêm vô số chướng ngại vật trên con đường của các nhân vật chính. Nhưng chính những thử thách này đã thử thách trí tuệ và lòng dũng cảm của Chu Treo và Yu Wenjue, đồng thời cũng phản ánh sự kiên trì và chân thành trong cảm xúc của họ. Khi cốt truyện tiến triển, mỗi nhân vật phụ sẽ được cung cấp nhiều lớp hơn. Họ không còn là một nền tảng duy nhất mà là những cá nhân có tính cách và động lực độc đáo, cùng nhau dệt nên một thế giới câu chuyện phong phú và đầy màu sắc. Sự tồn tại của họ không chỉ tạo thêm màu sắc phong phú cho câu chuyện chính mà còn làm cho toàn bộ cốt truyện trở nên ba chiều và chân thực hơn. Sự tái sinh và trở lại của Yu Wenjue là một sự thức tỉnh tâm linh. Lang thang bên bờ vực sự sống và cái chết đã giúp anh hiểu biết sâu sắc hơn về cuộc sống. Sự trưởng thành này không chỉ thể hiện qua hành vi mà còn ăn sâu vào thế giới nội tâm của anh ấy. Mỗi lựa chọn của anh đều bộc lộ sự trưởng thành và quyết tâm vượt xa quá khứ. Mà Sở Kiều đã trải qua vô số gian khổ, tính cách của cô cũng trải qua những thay đổi kinh thiên động địa. Các diễn viên đã thể hiện một cách sống động sự thay đổi này thông qua những cách diễn giải tinh tế, sự kiên cường, trí tuệ và lòng dũng cảm của cô đã trở thành nhãn hiệu sáng giá nhất cho tính cách của cô. Chu Treo, Rebirth from the Ilex không chỉ là một bộ phim truyền hình dài tập mà nó còn là tấm gương phản ánh khát vọng nội tâm của chúng ta về lòng dũng cảm, sự kiên trì và công lý. Nó truyền cảm hứng cho khán giả suy nghĩ sâu sắc về những giá trị này, đồng thời cho phép chúng ta tìm thấy sự cộng hưởng trong những vướng mắc cảm xúc. Việc phát sóng bộ phim này chắc chắn sẽ có tác động sâu sắc đến xã hội và trở thành ký ức khó phai mờ trong lòng chúng ta. Trong lịch sử lâu đời, mỗi bộ phim cổ trang đều là một tiếng vang văn hóa, và Chu Treo, Rebirth of the Ilex chắc chắn là hay nhất trong tiếng vang này. Nó không chỉ là một vở kịch mà còn là sự kế thừa và phát huy văn hóa. Khi cốt truyện tiến triển, khán giả được đưa vào một thế giới đầy thẩm mỹ truyền thống và di sản văn hóa sâu sắc. Ở đây, nghi thức cổ xưa,
trang phục lộng lẫy và kiến trúc tráng lệ, mọi chi tiết đều bộc lộ nét quyến rũ độc đáo của văn hóa truyền thống Trung Quốc. Chu Treo, Rebirth of the Island không chỉ gây sốc cho khán giả về mặt thị giác mà còn mang đến sự giác ngộ sâu sắc về mặt tâm linh, tình cảm gia đình, quê hương và tinh thần hào hiệp mà nó truyền tải là sự diễn giải hiện đại về các giá trị truyền thống. Cách giải thích này không chỉ nâng cao hiểu biết văn hóa của khán giả mà còn truyền cảm hứng cho niềm tự hào dân tộc và niềm tin vào văn hóa. Trong thời đại toàn cầu hóa này, niềm tin về văn hóa như vậy đặc biệt quan trọng. Khi chương trình trở nên phổ biến hơn, tầm ảnh hưởng của nó tiếp tục mở rộng. Sự phát triển của các sản phẩm ngoại vi và quảng bá du lịch đều cho thấy sự đóng góp tích cực của vở kịch này đối với nền kinh tế. Nó không chỉ cung cấp món ăn tinh thần cho khán giả mà còn mang đến những cơ hội phát triển mới cho các ngành liên quan. Đằng sau tất cả sự tỏa sáng này là sự làm việc chăm chỉ của đội ngũ sản xuất và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên. Sự sáng tạo cẩn thận của họ đã khiến Chu Treo, Rebirth of the Island trở thành biểu tượng của thời đại. Thành công của bộ phim này không chỉ nằm ở giá trị thương mại mà còn ở sứ mệnh văn hóa mà nó mang theo. Trong những ngày tới, chúng ta có lý do để tin rằng Chu Treo, Island Rebirth sẽ tiếp tục để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả và trở thành tác phẩm kinh điển trong lịch sử phim cổ trang. Nó không chỉ khiến con người trân trọng hiện tại hơn, dũng cảm đối mặt với những khó khăn, thử thách trong cuộc sống mà còn giúp chúng ta thấy được sức sống, giá trị hiện đại của văn hóa truyền thống. Chúng tôi muốn nhắc nhở khán giả nói chung rằng nội dung và hình ảnh của bài viết này được lấy từ Internet và nhằm mục đích truyền bá thông tin tích cực. Nếu bạn có bất kỳ vấn đề vi phạm nào, vui lòng liên hệ kịp thời với chúng tôi và chúng tôi sẽ xử lý ngay lập tức. Đồng thời, chúng tôi cũng hoan nghênh việc sửa chữa những thông tin không chính xác để chúng tôi có thể điều chỉnh kịp thời. Chúng ta hãy cùng nhau làm việc để duy trì một môi trường trực tuyến lành mạnh và tích cực.